Tiếp tục liên quan đến căng thẳng địa chiến lược Mỹ-Trung, hàng loạt các công ty Trung Quốc sắp bị liệt kê vào danh sách trừng phạt của chính quyền ông Joe Biden. Và tất nhiên, Trung Quốc đã phản ứng hết sức giận dữ. Trong khi đó, tại châu Á, Trung Quốc tiếp tục thể hiện bản tính hung hăng khi tàu công vụ nước này lại quấy rối giàn khoan dầu của Malaysia. Bên cạnh đó, một tổ chức cực đoan hàng đầu thế giới là Taliban gọi Trung Quốc là bạn tốt. Tại châu Âu, Montenegro đã nỗ lực thoát khỏi nợ của Trung Quốc. Cải cách thuế là nghị sự trọng điểm Hội nghị Bộ trưởng Tài chính G20. Ukraine trừng phạt nhiều quan chức Belarus. Các thông tin đáng chú ý khác, Nga nói Taliban kiểm soát 2/3 biên giới, Afghanistan, Tajikistan. Tỷ phú Richard Branson sẵn sàng lên không gian. Bộ trưởng Tây Ban Nha nói nước này là điểm đến du lịch an toàn. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Xin chào quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay và tôi là Quang Huy. Mở đầu chương trình với thông tin, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây thông báo sẽ sớm bổ sung ít nhất 10 công ty của Trung Quốc và những thực thể khác vào danh sách đen chịu trừng phạt kinh tế với cáo buộc vi phạm nhân quyền ở khu tự trị Tân Cương. Thông tin này được đưa ra chưa đầy một tháng sau quyết định của Bộ trưởng Bộ Thương mại Mỹ hạn chế xuất khẩu đối với 5 công ty khác của Trung Quốc. Theo các nguồn tin tại Mỹ, đây là một phần trong nỗ lực của nước này nhằm buộc Trung Quốc phải chịu trách nhiệm về những hành vi vi phạm của mình. Con số cụ thể, các công ty và thực thể bị bổ sung vào danh sách không được tiết lộ. Từ lâu, Tân Cương đã trở thành một vấn đề gây căng thẳng giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới. Chính phủ Trung Quốc nhiều lần bác bỏ những cáo buộc cho rằng nước này phạm tội diệt chủng và vi phạm nhân quyền, đồng thời lên án Mỹ tìm cách can thiệp vấn đề nội bộ. Hiện nay, cả Nhà Trắng, Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington và Bộ Thương mại Mỹ đều chưa trả lời các yêu cầu bình luận. Ngay sau đó, trong một cuộc họp báo thường kỳ tại thủ đô Bắc Kinh, khi được đề nghị bình luận về thông tin Mỹ chuẩn bị đưa thêm nhiều công ty Trung Quốc vào danh sách trừng phạt, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân tuyên bố nước này sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ các công ty của mình. Ông Uông nhấn mạnh, cái gọi là danh sách thực thể của Mỹ về bản chất là một công cụ để đàn áp các doanh nghiệp và ngành công nghiệp Trung Quốc dưới chiêu bài nhân quyền. Nó là một phương tiện để Mỹ gây bất ổn ở Tân Cương và kiềm chế Trung Quốc. Trung Quốc kiên quyết phản đối việc này. Theo Reuters, thì việc bổ sung thêm 10 công ty của Trung Quốc vào danh sách đen là một phần trong các nỗ lực đang triển khai của chính quyền Tổng thống Biden nhằm buộc Trung Quốc phải chịu trách nhiệm về các vụ vi phạm nhân quyền. Tại châu Á, một số tàu thuộc lực lượng tuần duyên của Trung Quốc bị cáo buộc đã tiến vào và quấy rối khu vực giàn khoan dầu của Malaysia trong vùng biển mà Bắc Kinh tuyên bố chủ quyền chồng lớn lãnh hải. Trích dẫn dữ liệu vệ tinh, Cơ quan Minh bạch Hàng hải châu Á AMTI tố cáo nhiều tàu hải cảnh của Trung Quốc đã đến gần và quấy rối tại bãi khí đốt Kasawari ngoài khơi vùng biển Sarawak của Malaysia trong thời gian gần đây. Trước đó, đầu tháng 6, khoảng 16 máy bay Trung Quốc cũng đã tiến vào khu vực và chỉ cách bờ biển Sarawak 60 dặm. Sau đó, cũng trong tháng 6, hàng loạt các vụ xâm nhập khác của Trung Quốc đã diễn ra, khiến Malaysia phải điều các tàu tuần tra tới đối phó và xua đuổi. Được biết, Malaysia có một vùng biển rộng nằm ở phía nam Biển Đông, nơi nằm trong vùng chính đoạn mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền trong khu vực. Đường chính đoạn của Trung Quốc bị cộng đồng quốc tế bác bỏ vì nó không có cơ sở pháp lý thuyết phục. Ngân hàng Trung ương Trung Quốc mới đây cho biết họ sẽ cắt giảm dự trữ và tung ra thị trường khoảng 1.000 tỷ nhân dân tệ, tương đương 154 tỷ đô la Mỹ, nhằm đẩy nhanh tiến độ phục hồi kinh tế vốn bắt đầu chậm lại trong thời gian gần đây. Nền kinh tế số 2 thế giới đã gần như hồi phục được đà tăng trưởng giống như lúc Covid-19 chưa bùng phát nhờ nhu cầu xuất khẩu tăng vọt. Tuy nhiên, đà tăng trưởng đã giảm sút trong thời gian gần đây do giá cả các mặt hàng nguyên liệu thô liên tục tăng. Nhiều chuyên gia tin rằng giai đoạn bùng nổ xuất khẩu do nhu cầu tiêu thụ tăng trở lại sau Covid-19 của Trung Quốc đã qua thời đỉnh điểm và sẽ trở lại giai đoạn bình thường vào nửa cuối năm 2021. Xuất khẩu sẽ giảm, lạm phát sẽ tăng và nhà cầm quyền sẽ tiếp tục can thiệp sâu vào nền kinh tế. Ông Erwin de Groot, chuyên gia kinh tế tại ngân hàng Rabobank cho biết, tôi có thể thấy giai đoạn mà tiền đổ về thông qua xuất khẩu một cách dễ dàng đã đi qua. Bây giờ là lúc cả chính sách tiền tệ sẽ được điều chỉnh nhằm tạo động lực cho nền kinh tế. Kinh tế Trung Quốc được dự báo sẽ tăng trưởng 8% trong năm nay, trong khi chính phủ đặt mục tiêu khoảng 6% và gợi ý rằng chỉ nên can thiệp ở mức độ vừa phải vào thị trường tài chính.
Hành động cắt giảm dự trữ để tung bớt ra thị trường của Ngân hàng Trung ương vừa rồi là một ví dụ. Thưa quý vị, trong một cuộc phỏng vấn với South China Morning Post, người phát ngôn của Taliban cho biết rằng nhóm này coi Trung Quốc là một người bạn của Afghanistan và hy vọng có thể kêu gọi Bắc Kinh đầu tư vào công việc tái thiết càng sớm càng tốt. Trong cuộc phỏng vấn với South China Morning Post, phát ngôn viên Suhail Shahin của Taliban cho biết, sau khi Mỹ rút quân, Taliban phải đàm phán với Trung Quốc, nhà đầu tư lớn nhất ở Afghanistan. Ông nói, chúng tôi đã đến Trung Quốc nhiều lần và chúng tôi có quan hệ tốt với họ. Chúng tôi hoan nghênh việc Trung Quốc tái thiết và phát triển ở Afghanistan. Cũng theo ông Suhail, Taliban hiện kiểm soát 85% lãnh thổ Afghanistan. Nhóm này cũng hứa sẽ đảm bảo an toàn cho các nhà đầu tư và công nhân Trung Quốc. Người phát ngôn này cũng cho biết Taliban sẽ không cho phép những người Duy Ngô Nhĩ đòi ly khai vào Afghanistan tị nạn. Taliban cũng sẽ ngăn chặn Al-Qaeda hoặc bất kỳ nhóm khủng bố nào khác hoạt động ở nước này. Hiện tại, Taliban đang tiến vào các tỉnh phía Bắc ở Afghanistan trong bối cảnh quân đội Mỹ sắp rút quân hoàn toàn khỏi nước này. Cơ quan tình báo Mỹ cho rằng chính phủ Afghanistan ở Kabul có khả năng sẽ sụp đổ trong vòng 6 tháng sau khi Mỹ rút quân, giúp Taliban trở lại nắm quyền 20 năm sau khi bị lật đổ. Quốc gia nhỏ bé ở Nam Âu là Montenegro đang nỗ lực để trả số nợ 1 tỷ đô la của Trung Quốc thông qua việc đàm phán với một ngân hàng của Pháp và một ngân hàng của Mỹ. Và tờ báo Bobresda cũng đã dẫn lời Bộ trưởng Tài chính nước này cho biết như vậy. Montenegro là quốc gia nhỏ bên bờ biển Adriatic có dân số hơn 620.000 người. Họ đã vay 944 triệu đô la của Trung Quốc vào năm 2014 để xây dựng con đường cao tốc dài 41 km, nối cảng Ba với quốc gia láng giềng bị đóng kín trong đất liền là Serbia. Bộ trưởng Tài chính Montenegro Milojo Spacic nói với một tờ báo gần đây rằng chúng tôi đã giảm lãi suất nợ của Trung Quốc tại ngân hàng Eximbank từ 2% bằng đô la xuống 0,88% bằng euro. Chủ nợ là ngân hàng Eximbank của Trung Quốc. Hai ngân hàng của Mỹ và Pháp cũng tham gia vào quá trình chuyển đổi này. Được biết, khoản nợ trên được ngân hàng quốc doanh Eximbank của Trung Quốc cho vay với thời hạn 6 năm và có thể gia hạn tới 14 năm. Hiện nay đã đến hạn bắt đầu phải trả. Việc chuyển đổi trên giúp cho Montenegro, một thành viên của NATO và sắp gia nhập EU, có thể giảm nợ công hiện đang ở mức 103% GDP của mình xuống mức thấp hơn. Nó cũng giúp tiết kiệm 8 triệu euro mỗi năm. Trong năm 2020, kinh tế Montenegro đã giảm 15%, mức sụt giảm cao nhất ở châu Á do Covid-19. Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và lãnh đạo các ngân hàng trung ương của nhóm 20 nền kinh tế phát triển đã diễn ra vào ngày 9 tháng 7 vừa qua ở Ý. Hội nghị diễn ra trong bối cảnh Covid-19 bùng phát mạnh mẽ toàn cầu. Nghị sự chính được cho là sẽ tập trung vào cải cách thuế cho các doanh nghiệp để họ vượt qua khó khăn. Dự kiến trong 2 ngày diễn ra hội nghị, các quan chức sẽ thảo luận về kế hoạch cải cách thuế mà Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế châu Âu OECD đề ra, trong đó chú trọng vào vấn đề thuế cho các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi Covid-19. Sau quá trình thảo luận, kết quả cuối cùng sẽ được thông qua tại hội nghị thượng đỉnh của các lãnh đạo G20 vào tháng 10 tới. G20 chiếm tới 80% tổng sản phẩm GDP thế giới, 70% thương mại toàn cầu và 80% dân số nhân loại. Các nền kinh tế lớn đều nằm trong G20 như Mỹ, Trung Quốc, Nhật, Anh, Pháp, Đức và Ấn Độ. Nếu mọi chuyện thông suốt, dự kiến kế hoạch cải cách này sẽ đưa tới các cơ quan lập pháp của các nước thành viên để xem xét thông qua trước cuối năm 2023. Các bộ trưởng tài chính G20 đang hy vọng Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen có thể thuyết phục Quốc hội Mỹ thông qua, trong bối cảnh chia rẽ giữa hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa vẫn nghiêm trọng. Nhiều nghị sĩ Cộng Hòa và cộng đồng doanh nghiệp đã lên tiếng phản đối kế hoạch tăng thuế nhằm vào người giàu và các tập đoàn lớn của chính quyền ông Biden. Chính phủ Ukraine vừa công bố sẽ trừng phạt 52 quan chức Belarus, bao gồm cả con trai Tổng thống Alexander Lukashenko, vì những hành vi gian lận bầu cử và đàn áp phe đối lập. Belarus vẫn chưa thoát được khủng hoảng chính trị kể từ sau cuộc bầu cử ngày 9 tháng 8 năm ngoái, khi ông Lukashenko giành chiến thắng áp đảo. Rất nhiều người đã đổ ra đường biểu tình sau đó vì cho rằng nhà lãnh đạo cầm quyền từ năm 1994 này gian lận. Hàng ngàn người sau đó bị bắt và hàng trăm người đã phải đi lánh nạn ở nước ngoài. Chính phủ Ukraine mới đây đã quyết định trừng phạt hàng loạt quan chức Belarus vì liên quan đến gian lận bầu cử năm 2020 và đàn áp phe đối lập. Những cá nhân nằm trong diện trừng phạt sẽ bị cấm 3 năm không được đến hay trung chuyển qua Ukraine, cũng như các tài sản ở Ukraine sẽ bị đóng băng. Những cá nhân bị trừng phạt chưa được nêu danh sách cụ thể, nhưng các phương tiện truyền thông tin rằng đó là những quan chức thuộc Bộ Nội vụ, Cơ quan An ninh Nhà nước KGB, các cố vấn của Tổng thống và những thẩm phán cấp cao, đặc biệt có cả con trai của Tổng thống Lukashenko. Quyết định trừng phạt được soạn thảo bởi chính phủ và trình lên Tổng thống Volodymyr Zelensky cùng Hội đồng An ninh Quốc phòng. Nếu được thông qua,
nó sẽ chính thức được kích hoạt bằng một lệnh công bố của Tổng thống. Chính phủ mới đây cho biết họ sẽ phản đối một phán quyết của tòa án nhằm vào Bộ trưởng Môi trường Susan Lee, cho rằng bà có lỗi với các thế hệ sau khi làm tổn hại đến môi trường bằng việc cho phép tiến hành khai thác một mỏ than mới. Vào tháng 5 vừa qua, Tòa án Liên bang Úc đã thụ lý và phán quyết về đơn kiện của 8 bạn trẻ còn trong tuổi đi học khi họ cho rằng việc mở rộng mỏ than Vickery Project ở New South Wales sẽ khiến tình trạng biến đổi khí hậu thêm tồi tệ và đe dọa đến tương lai của trẻ em. Bộ trưởng Lee cho rằng bà sẽ nhìn nhận vấn đề dựa trên các giá trị nền tảng một cách kỹ lưỡng về phán quyết của tòa án. Tuy nhiên, bà không cho biết thông tin chi tiết. Úc là một trong những nhà xuất khẩu than hàng đầu thế giới và chưa ký cam kết đưa mức thải khí carbon về không vào năm 2050 như nhiều quốc gia phát triển khác. Úc được xếp hạng thứ 193 trong số các nước thuộc Liên Hợp Quốc về việc sẵn sàng hành động để chống lại biến đổi khí hậu trong báo cáo phát triển bền vững năm 2021. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga mới đây cho biết rằng lực lượng Taliban đã kiểm soát 2/3 khu vực biên giới Afghanistan, Tajikistan và rất có thể họ sẽ tiếp tục chiếm thêm các vùng đất mới trong thời gian tới. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cũng lên tiếng kêu gọi các phe phái ở Afghanistan kiềm chế bạo lực. Nga và Tổ chức Hợp tác Thượng Hải sẵn sàng trợ giúp các nhóm ở Afghanistan bảo vệ an ninh ở khu vực biên giới. Tajikistan, quốc gia có biên giới với Afghanistan, là một thành viên của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải, nhóm các nước do Nga và Trung Quốc dẫn dắt. Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây cho biết họ bày tỏ lo ngại việc sẽ ngày càng khó tiếp cận Afghanistan để hỗ trợ các vấn đề nhân đạo trong bối cảnh giao tranh giữa Taliban và quân chính phủ vẫn diễn ra ác liệt ở nhiều nơi. Trước những lo ngại của WHO, ông Rick Brennan, quan chức phụ trách vấn đề địa phương của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết Taliban đã lên tiếng sẽ ủng hộ các nỗ lực cứu trợ và khắc phục thảm họa sức khỏe cộng đồng ở những nơi họ chiếm đóng. Tuy nhiên, ông cũng nói thêm, tình hình hiện nay rất phức tạp và nguy hiểm, trong khi theo ước tính có khoảng 18,4 triệu người dân Afghanistan cần trợ giúp nhân đạo và khoảng 3,1 trẻ em bị suy dinh dưỡng. Mới đây, đại diện Taliban nói rằng họ đã kiểm soát 85% diện tích đất nước. Các quan chức chính phủ ở thủ đô Kabul lập tức lên tiếng bác bỏ quan điểm của phái đoàn Taliban đưa ra tại thủ đô Moscow của Nga, cho rằng nó chỉ mang tính tuyên truyền. Ước tính trong năm nay đã có khoảng 30 vụ tấn công vào các cơ sở y tế ở Afghanistan. Gần nhất cách đây 3 ngày, một vụ pháo kích đã dội tới trung tâm y tế ở tỉnh Kuna, nhưng không rõ bên nào thực hiện. Ông Brennan nói tiếp, chúng tôi lo lắng về việc thiếu các quyền cũng như sự bảo đảm an ninh cho các nhân viên y tế trong việc tiếp cận những nơi cần trợ giúp. Chúng tôi rất lo ngại các vụ tấn công nhắm vào các cơ sở y tế trong thời gian gần đây. Tỷ phú và là nhà sáng lập hãng hàng không Virgin Group, ông Richard Branson hiện đang là một trong 3 tỷ phú dẫn đầu các nỗ lực khám phá và du hành không gian từ khối tư nhân. Hãng Virgin Galactic của ông cuối cùng cũng đã có thể lên kế hoạch phóng 5 du khách vào không gian trong một chuyến bay thử nghiệm vào ngày 11 tháng 7 này, một tuần trước sinh nhật 71 tuổi của ông. Việc phóng tàu có người lái bằng tên lửa đẩy VSS Unity của Virgin Galactic từ sa mạc là lần thứ 4 hãng này phóng tàu có người lái lên bầu khí quyển trái đất và là lần đầu tiên có đầy đủ phi hành đoàn 6 người. Với việc sẽ bay lên không gian vào ngày 11 tháng 7, tỷ phú Richard Branson đi trước tỷ phú Jeff Bezos 9 ngày. Tỷ phú Bezos, nhà sáng lập tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất thế giới Amazon, sẽ bay lên không gian trên tàu New Shepard được phát triển bởi Blue Origin, một công ty con của Amazon vào ngày 20 tháng 7 tới. Cùng với tỷ phú Elon Musk, đây là 3 người tiên phong từ khối tư nhân, hăng hái khám phá và đưa người du hành lên không gian. Tỷ phú Branson với hình ảnh quen thuộc là bộ râu và mái tóc vàng, là nhà kinh doanh và tỷ phú nổi tiếng nhất Vương quốc Anh. Tập đoàn Virgin Group của ông hoạt động thành công trên hàng loạt các lĩnh vực như sản xuất điện thoại, tàu hỏa, hàng không bán lẻ và các dịch vụ về tài chính. Vừa qua, thị trưởng Paris Anne Hidalgo cho biết rằng thủ đô nước Pháp sẽ áp dụng quy định hạn chế tốc độ 30 km/h đối với các phương tiện lưu thông trên hầu hết các tuyến phố tại đây vào cuối tháng 8 tới. Đây là nỗ lực nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông và tình trạng ô nhiễm tiếng ồn trong khi Paris đang tìm cách thích ứng với cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Thị trưởng Hidalgo cam kết giảm không gian công cộng dành cho ô tô tại Paris, một trong những thành phố đông đúc nhất ở châu Âu. Hiện khoảng 60% đường phố thủ đô Paris giới hạn tốc độ lưu thông ở mức là 30 km/h và kể từ khi bà Hidalgo nhậm chức vào năm 2016, thêm nhiều tuyến đường khác đã giảm bớt làn đường dành cho phương tiện cơ giới và có những đường phố chỉ dành riêng cho người đi bộ. Sau tháng 8, chỉ những trục đường chính quanh thủ đô Paris cũng như là các đại lộ lớn và các tuyến đường huyết mạch mới cho phép các phương tiện lưu thông với tốc độ cao hơn.
Mới đây, Bộ trưởng Du lịch Tây Ban Nha bà Reyes Moroto đã tuyên bố rằng Tây Ban Nha vẫn là một điểm đến an toàn cho khách du lịch, mặc dù nước này đang chứng kiến sự gia tăng của các ca nhiễm Covid-19 trong thời gian vừa qua. Lời khẳng định này được bà Moroto đưa ra ngay sau khi Bộ trưởng Ngoại giao các vấn đề châu Âu của Pháp, ông Clement Beaune, đã lên tiếng khuyến cáo người dân nước này không nên đến Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha trong kỳ nghỉ hè năm nay. Bà cho biết rằng hiện các chính phủ vẫn chưa đưa ra bất kỳ một khuyến cáo về tình hình dịch bệnh tại Tây Ban Nha, đồng thời nhấn mạnh không thể đánh giá tình hình dịch tễ của một quốc gia dựa trên tỷ lệ mắc bệnh. Cô Noura al-Matrouzi cũng đã trở thành nữ phi hành gia Ả Rập đầu tiên trên thế giới sau khi cô được các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE tuyển chọn để trở thành một trong 4 thành viên tham gia chương trình huấn luyện phi hành gia của nước này. Nữ kỹ sư Noura al-Matrouzi, 28 tuổi, quốc tịch UAE, tốt nghiệp ngành cơ khí, hiện đang làm việc tại công ty xây dựng dầu khí quốc gia của Abu Dhabi, sẽ tham gia khóa huấn luyện phi hành gia 2021 của Cơ quan Hàng không Vũ trụ Quốc gia Mỹ NASA tại Mỹ vào tháng 12 tới, cùng với một ứng viên khác là người đàn ông Ả Rập Mohammed Al-Mula. Trung tâm Vũ trụ Mohammed bin Rashid của Dubai cho biết, hai ứng cử viên trên đã xuất sắc vượt qua nhiều bài kiểm tra đánh giá về khả năng khoa học giáo dục, kinh nghiệm thực tiễn cũng như thể chất tâm lý y tế để có thể vượt qua hơn 4.300 ứng viên khác, trong đó có 33% là nữ. Theo kế hoạch, họ sẽ gửi hai phi hành gia Hazard Al-Masuri và Sultan Al-Neyadi thành lập một đội 4 người thuộc chương trình vũ trụ quốc gia, được UAE khởi động từ năm 2017 nhằm nâng cao và phát triển lĩnh vực khoa học công nghệ của quốc gia phụ thuộc vào dầu mỏ này. Vào tháng 2, UAE đã phóng thành công tàu thăm dò mang tên Hy vọng lên quỹ đạo của sao Hỏa. Đây là chuyến thám hiểm liên hành tinh đầu tiên của các nước Ả Rập. Dự kiến UAE sẽ phóng tàu thám hiểm mặt trăng vào năm 2024 và xây dựng một khu định cư trên sao Hỏa vào năm 2117. Theo hãng tin Reuters, thì Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên được cho là đã không hoàn thành các thủ tục để nhận lô vaccine AstraZeneca đầu tiên từ cơ chế COVAX và từ chối sự trợ giúp của chương trình này do lo ngại về tác dụng phụ mà vaccine AstraZeneca gây ra. Tổ chức phân phối vaccine COVAX nói họ sẽ ủng hộ 2 triệu liều AstraZeneca đến Triều Tiên và chuyến hàng đầu tiên có thể cập bến vào tháng 5. Nhưng từ đó đến nay chưa có liều vaccine nào đến được Triều Tiên. Theo cơ quan tình báo Hàn Quốc, Triều Tiên có thể đang tính tới một phương án khác, một loại vaccine khác. Triều Tiên không hứng thú với vaccine Trung Quốc, nhưng họ quan tâm tới vaccine Sputnik V của Nga. Mặc dù Triều Tiên hờ hững với vaccine AstraZeneca do COVAX viện trợ, nhưng một đại diện của COVAX mới đây lên tiếng xác nhận họ sẽ tiếp tục làm việc với Triều Tiên như mọi quốc gia khác để trợ giúp công cuộc đối phó COVID-19 toàn cầu. Vào ngày 9 tháng 7 vừa qua, tổ chức phi chính phủ Oxfam cũng đã cho biết số người thiếu ăn trên thế giới đã tăng mạnh trong năm 2020, gấp 6 lần so với năm 2019. Oxfam cũng đã ước tính mỗi phút có 11 người có thể chết vì thiếu ăn, trong khi đó thì số người có thể tử vong vì dịch Covid-19 là 7 người một phút. Theo ước tính của tổ chức phi chính phủ Oxfam, tổng cộng có nửa triệu người đang sống trong các điều kiện thiếu ăn trên thế giới, trong khi 155 triệu người cực kỳ đói kém, tương đương với dân số của Pháp và Đức cộng lại. 2/3 người dân trong số này sống ở các nước đang xảy ra chiến tranh hoặc xung đột: Yemen, Cộng hòa Trung Phi, Afghanistan, Nam Sudan, Venezuela và Syria là những nước mà các cuộc khủng hoảng lương thực đang ngày một tồi tệ hơn do dịch bệnh và các hậu quả kinh tế. Theo Oxfam, kể từ khi bùng phát đại dịch Covid-19, các cộng đồng dễ bị tổn thương trên thế giới lại còn dễ tổn thương hơn. Họ có thể chết vì đói trước khi chết vì dịch bệnh. Thêm vào đó, tỷ lệ thất nghiệp hàng loạt và sản xuất lương thực bị đứt quãng nghiêm trọng đã khiến giá lương thực toàn cầu tăng 40%, mức tăng cao nhất trong hơn một thập niên. Vừa qua cảnh tượng xấu xí hay đập vào mắt du khách mỗi khi đến thăm cảng biển đẹp như tranh vẽ ở Cassis, miền nam của nước Pháp là túi nhựa, chai đồ uống bỏ đi và thậm chí là cả khẩu trang đã qua sử dụng nổi trên mặt nước, len lỏi giữa những chiếc thuyền đang đổ. Nhưng giờ đây, cảng này đã tìm ra giải pháp, đó chính là con robot màu vàng sáng có ý nghĩa hình dáng như là một chiếc thuyền. Thiết bị này chạy bằng điện, điều khiển từ xa, len lỏi quanh bến cảng để hút rác vào một tấm lưới giăng ở phía sau. Robot thuyền này có tên là Jellyfish Boat.
Kích thước chỉ bằng một chiếc vali, do đó có thể đi vào các ngõ ngách và không gian hẹp, nơi rác hay tích tụ mà những công nhân vớt rác rất khó tiếp cận. Anh Nicholas Carlesi, tiến sĩ chuyên về robot dưới biển, người sáng lập công ty IADYS đã tạo ra robot thuyền, cho biết rằng thiết bị này có thể len lỏi khắp mọi nơi và có khả năng quét rác trên diện tích là 1.000 m2 mỗi giờ. Pin của nó có thể hoạt động và giúp cho robot này liên tục trong 8 giờ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con xin được cảm ơn quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.